trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau chuẩn bị những bộ trang phục thật là đẹp cho các bạn này hóa trang thành công chúa nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ làm những chiếc giày thật là xinh đẹp nè. Chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai phần chiếc giày này lại với nhau. Sau đó thì chúng ta sẽ cắt đi phần băng keo còn thừa nha. Như vậy là chúng ta đã có một chiếc guốc cho cô nàng rồi nè. Rất là xinh xắn đúng không nè? Tương tự thì các em cũng sẽ làm y giống như vậy đối với những đôi còn lại nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ dành những cái đầm thật là xinh đẹp cho 4 cô nàng của mình nha. Đây là 4 cái đầm của ngày hôm nay nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ lần lượt dán những cái băng keo hai mặt ở bên dưới nhé. Và sau đó thì chúng ta sẽ cho cô nàng búp bê mặt nè. Sau những bộ đầm xinh đẹp này thì tiếp theo chúng ta sẽ chọn những bộ tóc thật là phù hợp cho cô nàng búp bê nhé.
Và cuối cùng thì chúng ta sẽ gắn phụ kiện lên tóc cho các cô nàng nha. Như vậy là chúng ta đã có 4 nàng công chúa rất là xinh đẹp rồi đúng không nè? Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.